Tịnh pháp giới chánh ngôn lam tòa hạ ôm lam tòa tịnh đàng em chánh ngôn ta phà bà phạm thuần đà ta phà đắc ma ta phà bà phà thuần đồ âm ôm ta văn ba chân tán hồng danh của Ngài.
Đại Thế Chí Bồ Tát
Na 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 na
Yeah, I'm
thắng này xa lời vẫn ông chờ nghĩ rằng càng lời niềm mê đúng lành là do tôi bảo rằng ra bởi vì sao về vì cõi phần này hoàn toàn không có ba đeo đường ác này xa lời vẫn cõi nương cừng lạc ngày cả tên gọi ma dùng ơn nghe ta nói đây hay đây là bạn.
Phật danh văn có văn đại văn văn tô di đẳng văn có lượng tinh tịnh thần la ra số chư văn như về môi vị điều coi nương của minh hiện ra tưởng lợi đồng giai đồng cấm ba ngàn đại thiền thế giới và nói lời chân thì thần lắng các người hãy tin vào bản kinh này kinh ba đây cả tin thì hãy phán nguyện rắn về cưng lạc này.
trả lời bạch như ta hôm nay xứng tán công đức không thể nghĩ bàn của các đức Phật thì chư Phật này cùng khen thời ta công đức thù tăng không thể nghĩ bàn mà nói lời rằng đức Phật Thích Ca có thể làm được những việc khó làm rất là hiếm có ở cõi ta ba đây dây nắm trượt cuộc đời nhiệm ô nhận đức sai lầm phiền não dây để chúng sanh sâu thọ mạng ăn ngồi về mà đừng phân tính ca mâu ni có thể chứng đắc đạo quả bồ đề vô thường chánh đẳng lại vì chúng sanh giảng nói pháp môn mà người thế gian rất nên người tin này trả lời văn ông nên biết rằng ta ở nơi đời đây dạy năm thứ sâu làm như vậy thành đà bồ đề vô thượng chánh giác vì mọi chúng sanh cấm cả thế gian như an bài phạm môn nên khó tin này đó là những việc nên là khó làm đứng vẫn tin ca nói kinh này trong ai xa lời phân cũng càng thì cao hết tay trời người và tu la nghe lời Phật dạy quan hệ tinh nhân đành lệ nga lối à nghe ra còn là trên là một lòng đó chúng ta
Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam m
Phật Ni Nam Mô A Di Đà Phật Ni Nam Mô A Di Đà Phật A Di Đà Ni Nam Mô A Di Đà Phật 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 Nam Mô A Di Đà Phật Ni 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 Nam Mô A Di Đà Phật Nam Mô A Di Đà Phật Ni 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 Nam Mô A Di Đà Phật Nam Mô A Di Đà Phật Oh.
Yeah.
Bình ban
cung dường Đức Từ Tôn xin Phật thương thọ nhận, cung dường Nam Mô Thượng Trụ Tam Vương Phật, Nam Mô Thượng Trụ Tam Vương Phật, Nam Mô Thượng Trụ Tam Vương Tăng, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô Cực Lạc Thế Giới Ôi La. Thế Tôn thương thọ nhận.
Thì sáu tuệ quán đề xá di
Âm đức đệ tử Quang Hiếu, đệ tử Diệu Quyết, đệ tử Biến Na Đình, đệ tử Quang Vệ, đệ tử Ngắn Hết Tuệ Đình, đệ tử Thiền Bảo, đệ tử Thiền Đế, đệ tử Quang Lạc, đệ tử Thiền An, đệ tử Công Mong, đệ tử Biến Na Tâm, đệ tử Biến Na Thiền, đệ tử Thân Tâm Giới, đệ tử Thiền Liên, đệ tử Tuệ Thân, đệ tử Diệu Mỹ, đệ tử Quang Vệ, đệ tử Đề từ tuyển lên đề từ đình đề kim thoa đề từ giảng lên trí chung đề từ quản cơ đề từ biến từ đề từ tiền bạc đề từ lễ đăng hiện viên quang đề từ tình diệu đề từ thiền đạo đề từ tình quang đề từ tuệ đức đề từ diệu tình đề từ tình đức đề từ tâm hải đệ tử quản trí đệ tử tuyền hiếu đệ tử quản về đệ tử tâm hải đệ tử quản định đệ tử quản thánh đệ tử chúc thánh đệ tử biến hiếu đệ tử biến lời đệ tử biến minh đệ tử biến trí đệ tử quán minh đệ tử linh đệ tử tuệ lạc đệ tử tuệ làm đệ tử tuệ tâm đệ tử nguyên sáng tình chứng ngưỡng sĩ bác sĩ tháng đứng với các bình nhân tâm hoàn cầu nguyện nhớ công đức này thân su khương thái mạng vì bình an tư thời vô thêm nhiễm chí tai ban tiết hữu phước lai chi khấn cập nguyện hồi hướng công đức kỳ siêu quả cô phùng về nguyện đăng hạ thình phạm nhân vung tiến mạng chung ư cân thi niên tam nguyệt sơ cứu nhật hưởng dương thất thập nhị tuế tận hồn chi linh cùng về nguyện la lan màng chúng ư cân tí nín nhị nguyện tam thập nhân hưởng dương lục thập lục tuệ thần hồn chi linh voi tiên vùng về kỳ siêu quả cố chư vong linh tư vong đàn dịch hưởng nguyện chương linh tình chương linh cầu nguyện thân tu nội ngoại gia tiên đề từ chúng đẳng chương linh kỳ danh kỳ ảnh kỳ con kỳ từ nhập từ tung từ ban hành từ ngưỡng nguyện chương linh tộc xa u đồ siêu sanh tịnh độ cùng nguyện nhân thân tương đạt vạn tội băng tiêu nguyện chương linh đắc độ cao siêu phò chư gia quyến hàm an lời lạc phổ nguyện âm rêu dương thái pháp giới chúng sanh tình dự vô tình thể thành phân